nhanh ha. Mình và con gái lại đi siêu thị để mua sắm thực phẩm nè. Những điều tưởng như cũ kỹ lặp lại này, thật ra mỗi lần mình làm đều là mới mẻ nha. Bởi vì thời gian của mỗi lần mua sắm đã khác nhau rồi ha. Và mỗi lần mua sắm chúng ta lại không mua thực phẩm giống hệt nhau, đúng không ạ? Nếu như việc mua sắm thực phẩm là một công việc thì công việc này cũng tạo ra rất nhiều thử thách cho chúng ta nha. Đã vượt qua thử thách rồi mình lại cảm thấy vui. Đi mua sắm cùng với con gái của mình lại càng thêm vui nữa. Trong phòng nhỏ gần bếp này ha, nơi mà mình sử dụng để lưu trữ thực phẩm, thì ở đây cũng có một cái tủ gỗ và nhiều hộp lớn như mình đã nói đó ha. Tủ này là nơi mình lưu trữ tiếp là mì nè, nuôi nè, bún, mì ăn liền, bột lúa mì, bột bắp cũng như các loại bột khác ha. Các loại gia vị này nè, rong biển và bánh tráng. Thì việc tổ chức lưu trữ thực phẩm của mình bắt đầu bằng việc phân chia khu vực chức năng như thế đó. Sau đó mình sắp xếp vật dụng nào đúng vào khu vực chức năng đã phân chia, kiểm tra thường xuyên và duy trì trật tự ở khu vực ấy ha. Như thế sẽ rất là gọn gàng luôn. Tại mỗi khu vực thì mình sẽ sắp xếp vật dụng theo kiểu cây thư mục. Mình thường phân loại chúng. Những vật dụng giống nhau sẽ xếp vào một nhóm và đặt gần nhau nha. Dùng hộp để lưu trữ chúng, giúp cho phân biệt từng nhóm đó mà. Dán nhãn cho từng hộp và đặt nó tại vị trí quy định. Như thế sẽ nhìn thấy và tìm kiếm mọi cái rất là dễ dàng luôn ha. Phân chia từng khu vực có mỗi chức năng riêng như vậy, điều đó giúp cho mọi thành viên trong gia đình của mình đều biết được khu vực ấy là gì nha, sử dụng cho mục đích nào và tìm thấy được những gì ở khu vực này và cách bảo quản những cái vật dụng cũng như những thực phẩm trong khu vực ấy ha. Sẽ không có cái tình trạng là đồ dùng bày bừa khắp nơi luôn, và khi cần tìm kiếm cái vật dụng gì đó hoặc đồ dùng gì đó thì sẽ không tìm thấy cái cần tìm. Nguyên tắc này thực sự chỉ có hiệu quả khi mình thường xuyên kiểm tra để duy trì vị trí đúng của những vật dụng đồ dùng ở từng khu vực ha. Và đối với những nguyên tắc như vậy thì mình cũng đem áp dụng cho cái việc sắp xếp lưu trữ thực phẩm của gia đình mình luôn. Và điều đó giúp cho mình quản lý việc sắp xếp và lưu trữ thực phẩm thật tốt luôn đó. Các bạn có thể tham khảo nha. Mình sẽ có nè một lát bánh mì nè, sandwich nè, ba rọi xông khói nè, dưa leo mình bào ra ha, một quả trứng và phô mai. Dầu nóng rồi nè, mình sẽ cho cái ba rọi xông khói đó vào ha. Cho trứng vào luôn, trứng đổ ốp la ha. Trứng ốp la nè và ba rọi xong khói đã chín rồi, bây giờ mình bỏ ra bánh mì nha. Nướng lại bánh mì và cho cái phô mai này nó chảy ra ha. Cắt cái ba rọi muối này, cho vừa ăn đó. Khi nướng xong rồi, phô mai chảy ra rồi, mình cho dưa leo lên, ba rọi xong khói lên ha, trứng ốp la lên và cho một ít muối ha, cho vừa thôi nha. Là có một lá bánh mì, ba rọi xông khói, trứng ốp la, phô mai và dưa leo ngon lành, ăn sáng rồi nè. Rồi, thêm một bữa sáng nữa rồi.
nay là mình ăn bánh mì ốp la và ba rọi xông khói. Ăn đi anh. Hôm nay chắc là thử thách ăn bánh mì tiếp theo đó. Giỏi, đây là người mẫu giỏi nhất của vợ đây. Làm mẫu để cho vợ quay video. Ăn nha anh. Mình nhớ những chủ nhật khi mình còn nhỏ ha. Tất cả tiền được ba mẹ cho để ăn sáng mà mình dành dụm cả tuần, nhanh như tia chớp được mình tiêu nó vào việc mua sách nè. Cái cảm giác sờ được tận tay vào những quyển sách mà mình ước ao có được từ tuần trước làm cho mình quên hẳn sự thèm thuồng một tô bún cho thêm cơm nguội vào để ăn ha. Ngày đó có được một tô bún ngon là điều thật là xa xỉ với nhiều người mà, vì kinh tế lúc ấy rất là khó khăn luôn. Phải để dành tiền trong nhiều ngày mới có đủ tiền để mua một tô bún. Mình đã để dành tiền nhưng thay vì dùng để mua bún mình đã mua sách nè. Cái cảm giác sung sướng khi mắt chạm vào từng con chữ và đọc ngấu nghiến từng trang sách, nó làm cho mình quên hẳn thế giới đầy khó nhọc hàng ngày ha. Tuổi thơ của mình nhờ sách mà sáng bừng hẳn ra luôn. Giờ đây sách với mình cũng như ngày nào ha, vẫn yêu quý ha, và là người bạn thân thương nhất nè. Đã bao muộn phiền tạm quên khi được đọc sách. Nhưng giờ thì không cần nhịn thèm bún nữa rồi ha, vì mình có thể tự nấu để có món ngon nha. Mình cho một ít muối vào nước để mình rửa cái sườn nha. Hôm nay mình sẽ nấu ăn với sườn. Muối thì rửa các loại thịt cá rất là tốt ha. Mình cứ dùng muối như vậy á là ok lắm rồi, khỏi cần phải dùng các loại chất rửa khác nữa. Sườn non đây. Thông thường thì mình hay mua thịt ha, cũng giống như là cá mình đặt mua hàng quê á. Người ta chặt sẵn cho mình. Sẽ ngâm sườn ha trong vòng cỡ khoảng 15 đến 20 phút nha, cho máu dơ và cũng như những cái chất dơ ở trong sườn nó ra nha. Mình ngâm xong đủ thời gian rồi ha, bây giờ mình vớt ra ha. Nói chung là lúc này thực phẩm mua thì ai cũng cảm thấy chưa có yên tâm lắm. Mua thịt quê thì mình có thể tìm cái nguồn mà mua nuôi mà cho gia đình á, mỗi kỳ người ta mổ chung với nhau đó, để không có ăn cái thức ăn tăng trọng quá ha. Và mình cũng rửa lại ha bằng nước sạch nè. Đã trộn sơ sạch rồi ha, và muối vào rồi nè. Bây giờ mình sẽ hầm nha. Khi nào nước mà sôi rồi thì mình sẽ luôn luôn hạ bớt lửa xuống ha, để lửa liu riu thôi, và mình hầm sườn non này nha. Bánh mèo đã rửa sạch nè, băm nhuyễn nè, giò sống nè, chút xíu muối và bột ngọt vào giò sống nè. Mèo nè, băm nhuyễn nè, bỏ vào giò sống nè. Giò sống và nấm mèo chung với nhau. Mình nhồi nè, cho nấm mèo và giò sống quyện với nhau nha. Vo tròn lại giò sống và nấm mèo chung thành một viên tròn như vậy ha. Nè, tía tô nè, xà lách nè, hành nè, và ngò nè, ủa nè. Nhà đoán ra là hôm nay nhà mình nấu món gì rồi ha. Hôm nay nhà mình sẽ nấu món bún mọc sườn ha. Thôi bây giờ thì mình sẽ rửa lại ngay là nước sạch nè. Người ra mình nói chung là ăn uống thì thường thường mình sẽ có rau ăn kèm ha. Rau ăn kèm làm cho món ăn trở nên là cũng ăn được ngon miệng hơn ha. Và ngoài rau ngon ra thì thật sự người Việt mình cũng thích ăn các món với là nước mắm ha. Dù là nước mắm làm mà cầu kỳ như là pha ra, hoặc là chỉ đơn giản là nước mắm thật ngon dầm chung với là ớt. Thì với cái món bún mọc này á là mình sẽ làm nước mắm thiệt ngon với lại ớt thôi. Mình cho nước mắm ngon vào nè, với ớt nè. Wow, chút hồi ăn chung với bún là cũng đã ngon lắm rồi ha. Rau sống ngon nè, ăn kèm với bún. Sườn non cũng đã chín rồi, và bây giờ mình sẽ mọc vào. Mọc là từ cái giò sống ha. Khi sườn non đã được hầm chín thì mình cho mọc vào ha. Khi nào thấy mọc nổi lên thì tức là nó chín rồi, mình có thể dùng ngon lành rồi đó. Nước sôi lại rồi nè, mọc bắt đầu chín ha, bắt đầu nổi lên ha. Mình nhớ hồi xưa mình thích món này lắm. Đi công tác Hà Nội là nhất định là phải ăn. Nhưng mà nói thật lòng là ăn ở ngoài đó mình hay bị dị ứng với là bột ngọt đó. Mà ngoài Hà Nội nói chung là bỏ hơi nhiều á, nên là mình cũng sợ lắm. Và vì thế là về là mình học và tập nấu cái món bún này để mình không có bỏ bột ngọt á nhiều á, để mình ăn mình khỏi bị dị ứng á. Ngon lắm.
Món này công nhận tự nấu cũng rất là ngon và chất lượng. Cái hồi hầm nước thì mình đã cho một chút xíu muối rồi ha. Bây giờ sau khi cả sườn cả mọc đều chín rồi thì mình sẽ nêm lại nha, cho vừa ăn đó. Thì thường nhà mình hay là bỏ nước mắm sau cùng lắm. Bỏ chút xíu, thêm chút xíu nước mắm ha, cho nó dậy mùi và dậy vị hơn ha. Làm một chút xíu nước mắm thôi và nêm ở đây thì mình cũng nêm một chút xíu bột ngọt thôi. Không thôi mình bị dị ứng bột ngọt đó nếu như bỏ nhiều do vậy mình chỉ nêm một chút xíu bột ngọt thôi. Rồi viên mọc nó rất là ngon nè, sườn cũng ngon, sườn non cũng rất là ngon rồi nè, ngon quá. Món này thì mình sẽ không có nêm đường nha, mà để từ cái vị ngọt tự nhiên từ sườn non nè, và từ cái mọc nó ra, và nêm muối với nước mắm thôi cho vậy không có bỏ đường. Đường thì nó sẽ ngọt kiểu khác ha, nó không ra cái vị của bún mọc được nha. Mình múc nước lèo, nước dùng ra ra cái tô bún nè, sườn non nè, mọc nè, ngon quá là ngon ha. Mùi thơm của thịt của nấm mèo dậy hương nhạt nhào thơm. Cho thêm vài lát chả lụa, giò đó, giò theo cách gọi miền Bắc đó. Ngon quá là ngon nè. Thêm hành nè, thêm hành cuốn mọc sườn ha, ăn chung với rau và chấm với nước mắm ha.